Hôm nay hãy cùng Hanatech tham quan một dự án nhà sách vừa được setup trọn gói tại An Giang, với tổng thể không gian được thiết kế theo tông màu đỏ trắng nổi bật. Ngay lối vào là khu vực bàn thu ngân gỗ MDF cao cấp, tạo điểm nhấn thương hiệu mạnh mẽ. Tiếp đến là mẫu kệ siêu thị lưng tôn đục lỗ chắc chắn cùng viền mica gài giá giúp tăng giá trị sản phẩm trưng bày. Bên cạnh đó, Hanatech còn khéo léo kết hợp thêm phụ kiện móc treo giúp tận dụng không gian tối đa. Từ khu vực sách, văn phòng phẩm đến phụ kiện nhỏ xinh đều được bố trí khoa học, dễ quan sát và lựa chọn. Anh chị muốn setup ngay mặt bằng như này? Alo Hanatech nhé!